Vì sao có những số điện thoại được giao bán với giá vài chục triệu, vài trăm triệu, thậm chí là cả tỷ đồng? Dù về mặt kỹ thuật thì chúng chỉ là những dãy số không hơn không kém để gọi mà nghe. Vì sao một số người sẵn sàng bỏ tiền mua những số như là 68, 6666, 8888, còn những người khác lại dùng những số hoàn toàn ngẫu nhiên mà chẳng bận tâm? Số điện thoại được tạo ra như thế nào? Khi điện thoại mới ra đời vào cuối thế kỷ 19, thứ mà chúng ta ngày nay gọi là số điện thoại thực ra thì chưa tồn tại. Điện thoại khi ấy không phải là một hệ thống tự động mà là một mạng lưới hoàn toàn phụ thuộc vào con người. Ở mỗi tổng đài luôn có các tổng đài viên, đa phần là phụ nữ, ngồi trước những bảng cắm dây chằng chịt. Muốn gọi cho ai, bạn không bấm số mà nhắc ống nghe lên và nói: làm ơn nối cho tôi với nhà của ông Bruno ở tiệm bánh gần cuối phố. Tổng đài viên nghe, nhớ trong đầu các vị trí thuê bao rồi cắm dây để nối hai đầu lại với nhau. Mỗi cuộc gọi là một hành động thủ công như vậy, mỗi kết nối là một quyết định của con người. Hệ thống này hoạt động rất tốt khi thành phố chỉ có vài chục, vài trăm máy điện thoại. Nhưng khi đô thị phát triển, dân số tăng, thuê bao tăng lên hàng nghìn rồi hàng chục nghìn, trí nhớ con người bắt đầu quá tải. Không ai có thể nhớ chính xác hàng vạn cái nhà ông A gần quán ông B được nữa. Chính từ đây, một nhu cầu đơn giản nhưng mang tính cách mạng đã xuất hiện. Phải gán cho mỗi thuê bao một ký hiệu đơn giản, thống nhất và không gây nhầm lẫn. Và ký hiệu dễ dùng nhất, ít phụ thuộc ngôn ngữ nhất chính là con số. Và thế là số điện thoại đã ra đời. Số điện thoại không sinh ra để dễ nhớ và càng không sinh ra để hợp phong thủy. Nó sinh ra vì hệ thống viễn thông không thể vận hành nếu thiếu một cách định danh. Khi con người dần rút khỏi vai trò người nối dây, các tổng đài tự động bắt đầu xuất hiện. Máy móc không hiểu nhà ông A, ông B, nhưng nó hiểu các chuỗi xung điện, hiểu các dãy ký hiệu số. Mỗi số điện thoại từ thời điểm đó trở thành một địa vị, một địa chỉ ở trong mạng lưới. Gọi điện không khác gì gửi thư, phải có địa chỉ rõ ràng thì hệ thống mới biết chuyển cuộc gọi đi đâu. Và giống như địa chỉ nhà, số điện thoại phải ngắn vừa đủ để con người nhớ, nhưng đủ dài để không trùng lập. Và đây là một bài toán rất thú vị. Thế nên mới có câu hỏi, vì sao số điện thoại không dài hơn nữa đi? Câu hỏi này nghe rất hay và nó chạm đúng vào giới hạn công nghệ của thời đại. Trong kỷ nguyên điện thoại quay số, mỗi chữ số bạn quay không chỉ là một ký tự trừu tượng mà là một chuỗi xung điện thực sự. Quay số 1 tạo ra một xung, số 5 tạo ra 5 xung, còn số 0 tạo ra 10 xung. Tổng đài bên kia phải đếm từng xung để hiểu bạn đang gọi số nào. Điều đó có nghĩa là số càng dài, thời gian quay càng lâu, khả năng sai sót càng cao và tổng đài phải xử lý nhiều hơn. Một số điện thoại dài mười mấy chữ số trong cái thời quay tay không chỉ gây mỏi tay mà còn khiến hệ thống chậm chạp, dễ lỗi và tốn kém. Thêm vào đó, tổng đài thời kỳ đầu chủ yếu là cơ khí và rơ le, sau này mới chuyển sang điện tử. Bộ nhớ cực kỳ đắt đỏ, khả năng xử lý thì hạn chế. Mỗi chữ số thêm vào không chỉ là một chữ số mà là thêm tiền, thêm phức tạp và thêm nguy cơ trục trặc. Vì vậy độ dài số điện thoại từ đầu đã là một sự thỏa hiệp. Nó không được dài quá khả năng công nghệ nhưng cũng không được ngắn đến mức không đủ phân biệt các thuê bao. Sự thỏa hiệp này theo thời gian trở thành một chuẩn mực toàn cầu. Thế là khi điện thoại vượt ra khỏi phạm vi một thành phố rồi một đất nước, thế giới phải đối mặt với một vấn đề mới. Làm sao để biết cuộc gọi này đang đi trong nước hay ngoài nước và đi đến đâu? Nếu mỗi quốc gia tự đặt quy tắc riêng, mạng viễn thông toàn cầu sẽ rất hỗn loạn. Chính vì vậy thì cộng đồng quốc tế đã giao việc điều phối cho một cơ quan gọi là Liên minh Viễn thông Quốc tế. Đây là một tổ chức chuyên môn của Liên Hợp Quốc. Họ đưa ra những quy tắc quan trọng. Ví dụ, mỗi quốc gia được cấp một mã quốc gia duy nhất, không trùng lặp, không được tự ý thay đổi. Từ đây thế giới hình thành một bản đồ viễn thông toàn cầu. Và mỗi quốc gia cũng lại chia nhỏ như vậy theo từng tỉnh, theo từng huyện hoặc là theo từng vùng. Ví dụ, phần đầu luôn là phần xác định quốc gia, phần tiếp theo xác định mạng hoặc vùng, phần cuối cùng xác định thuê bao cụ thể. Nói cách khác, mỗi số điện thoại là một tọa độ ở trong không gian viễn thông, cho phép hệ thống biết chính xác cuộc gọi phải đi qua những đâu, qua những mạng nào và kết thúc ở thiết bị nào. Chính điều này giúp hàng tỷ cuộc gọi mỗi ngày có thể diễn ra mà không cần con người can thiệp. Nó là nền móng vô hình của xã hội hiện đại, nơi việc liên lạc gần như tức thì được coi là một điều hiển nhiên. Nếu bạn thường xuyên theo dõi, thường xuyên nhìn số điện thoại thì sẽ biết rằng mã điện thoại của Việt Nam là +84. Rất nhiều người nghĩ mã +84 và hỏi rằng chắc là cứ chọn một cái số cho nó phù hợp. Thực ra thì không hề như vậy. Không có quốc gia nào trên thế giới được tự chọn mã điện thoại của mình. Mã quốc gia là một phần của trật tự viễn thông toàn cầu, được phân bổ có hệ thống, có lịch sử và có logic rõ ràng. Ngay từ khi điện thoại vượt khỏi phạm vi nội địa và bắt đầu kết nối giữa các quốc gia, thế giới buộc phải giải quyết một bài toán rất lớn. Làm sao chỉ cần nhìn dãy số là biết cuộc gọi đó đang đi đến nước nào. Nếu mỗi nước tự đặt mã theo ý thích, mạng viễn thông quốc tế sẽ hỗn loạn chỉ sau vài ngày. Thế là người ta phải chia mã cho từng nước. Trong hệ thống này,
Các mã quốc gia được chia theo vùng địa lý chứ không phải là ngẫu nhiên. Khu vực Bắc Mỹ được gom vào nhóm cộng 1, châu Âu chủ yếu nằm trong giải cộng 3 và cộng 4. Còn châu Á, nơi Việt Nam thuộc về, nằm trong giải cộng 8X. Trung Quốc là cộng 86, Nhật Bản là cộng 81, Hàn Quốc là cộng 82. Còn các quốc gia Đông Nam Á lần lượt vào các mã ví dụ như là cộng 60, cộng 62, cộng 63, cộng 65, cộng 66. Và Việt Nam được cấp mã cộng 84 như một phần của nhóm Đông Á và Đông Nam Á. Con số 84 này thì không mang ý nghĩa biểu tượng, cũng không liên quan đến năm lịch sử, cũng không phải là một số đẹp. Nó đơn giản là một vị trí hợp lý ở trong giải số châu Á, tại thời điểm Việt Nam chính thức được tích hợp đầy đủ vào mạng viễn thông quốc tế. Khi mã cộng 84 đã được cấp và sử dụng, nó trở thành một dạng chủ quyền số, không được trùng, không được đổi và được thế giới công nhận như một định danh cố định của Việt Nam. Một điểm thú vị là mã quốc gia thường phản ánh thời điểm gia nhập và mức độ phát triển viễn thông ban đầu. Những nước sớm tham gia mạng điện thoại quốc tế thường có mã ngắn, dễ nhớ, ví dụ như là Mỹ cộng 1, Anh cộng 44. Những nước gia nhập sau, đặc biệt là châu Á và châu Phi, thường có mã cộng 8X hoặc là cộng 9X. Việt Nam trong bối cảnh lịch sử chiến tranh và bao cấp kéo dài chỉ thực sự kết nối sâu với mạng viễn thông toàn cầu vào giai đoạn muộn hơn, và việc mang mã cộng 84 là điều hoàn toàn phù hợp với dòng chảy lịch sử. Nói dễ hiểu thì Việt Nam là cộng 84 không phải vì chúng ta thích số 84, mà đó là vị trí của Việt Nam trong trật tự viễn thông toàn cầu. Một vị trí được cấp, được công nhận và gần như không thể thay đổi, giống như một hộ chiếu của quốc gia trong thế giới kết nối ngày nay. Giờ hãy nói chi tiết hơn về số điện thoại tại Việt Nam. Ở Việt Nam trong suốt một thời gian dài, điện thoại không phải là thứ và ai cũng có. Những năm 80, những năm 90, một chiếc điện thoại bàn là cả một gia tài. Muốn lắp không chỉ cần tiền mà còn phải chờ đợi, xin phép, nhiều khi là cần cả quan hệ. Một khu phố có thể chỉ có một vài máy và những số đó được ghi nhớ gần như là thuộc lòng. Khi số thuê bao còn ít, số điện thoại ngắn là điều hiển nhiên, không phải vì thiết kế tối ưu mà đơn giản vì chưa cần dài hơn. Nhưng mọi thứ thay đổi rất nhanh khi điện thoại di động xuất hiện. Khi di động trở nên phổ biến, số điện thoại không còn gắn với một căn nhà mà gắn với từng người. Một người có thể có 2, 3 SIM, thậm chí là nhiều hơn. Chỉ trong vòng khoảng 2 thập kỷ, Việt Nam đi từ vài trăm nghìn thuê bao lên hơn 1 triệu thuê bao di động, rồi vài chục triệu thuê bao di động. Tốc độ tăng này khiến kho số được thiết kế ban đầu nhanh chóng rơi vào tình trạng căng thẳng. Đó là lý do vì sao Việt Nam từng xuất hiện các số điện thoại dài 11 số. Đây không phải là một lựa chọn cho đẹp, mà là một giải pháp tình thế để mở rộng kho số khi mà chưa kịp cấu trúc lại hệ thống. Thế rồi chúng ta lại quay về với 10 số. Tại sao lại như vậy? Việc chuyển từ 11 số về 10 số một lần nữa cũng không phải để cho đẹp, mà là một cuộc đại phẫu kỹ thuật. Kho số cần được sắp xếp lại, các đầu số phân mảnh cần được gom lại và hàng triệu số không còn sử dụng cần được giải phóng. Mục tiêu là tạo ra một hệ thống gọn gàng hơn, dễ xử lý hơn và phù hợp với thông lệ quốc tế. 10 số là một điểm cân bằng hợp lý, đủ dài để phục vụ dân số hiện tại và tương lai gần, nhưng không quá dài để gây khó nhớ hay lãng phí tài nguyên số. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt.